tai gái sắc. Đôi mình là nhất, lại trên sớm dưới, đẹp đôi thì có ai bằng. Yêu nhau mấy mùa trăng, đến lúc tính chuyện trăm năm. Chuyện này anh quyết cưới em liền tay. Đàn trai bưng mâm theo sau anh rước em vì làm dâu. Ngày lành trong tháng chào cao anh sang, đeo tay em chiếc nhẫn vàng. Ôi dù quá xa em ơi, rượu mừng mình nâng ly. Ngày mình du quý thì gần ngày chi, 1, 2, 3 vô hết ly. Yêu vàng ngựa ôm anh khóc đón em về dinh rồi. Hoa pháo bay nổ tung trời, cùng xây giấc mơ tuyệt vời. Năm sau anh quyết mà làm giàu, cho em sung sướng đến mai sau. Đừng lo sống do chuyện gì mà khó thì cứ để đó.
em biết làm sao khi anh đã yêu em nhiều như thế. Muốn kể bên em tôi mỗi giây lại ngại cho em. Là con gái cứ phải bận lòng đắn đo khi hẹn hò, làm thế nào để có thể bên nhau như đã hứa. Có lẽ cần cùng nhau mình sống bắt mai đó.
Thương là
trời, cặp mây xanh năm nay xuống chơi. Anh năm nay ơi buồn thay em tuổi nghi thắng thời. Em đang cô đơn thì bàn tay đâu đưa đây. Em coi như cho qua năm sau đám cưới liền tay đến ngày mùng hai. Có ai đi này mà em ở đâu anh mang trầu cao anh rước dâu luôn. Mai đi ta sang giàu quá xa to thịt cò ra muôn. Yo!
nhà anh ghé qua. Hai chữ thông gia cho chúng ta có duyên thành đôi. Thiệp hồng du quy thầy buổi sáng thì anh đặt hết rồi. Anh hứa với em sẽ cố gắng chăm lo mà ngăn. Anh rất thương em, ba mẹ em không cần lo lắng. Dịch giá bao năm nhưng lòng anh chẳng thấy khó khăn. Để thằng con anh nó sẽ không nhọc nhằn. Giờ trong tình nghĩa trước sau, giàu nghèo ta luôn có nhau. Cuộc đời không có chi đâu, chỉ mong ta sẽ đông nhiều con cháu. Chẳng cần những thứ cao sang, chỉ hạnh phúc là ta chẳng đàn. Dù nhà vui lắm em ơi, một tích lèo đánh có rất yêu nhau. Em ơi anh muốn nói là anh yêu em không bao giờ dối trá. Ta bên nhau dù có ở nhà lá, yêu thì nhất mình lại xích gần nhau. Không gia cho ta gần nhau, bao dịch giả cũng luôn có nhau. Thầy bối phán rồi mình đang có tháng, rồi mình lên xe bóng nhìn nhau ta sang. Ở nhà lá có nhiều hoa, ta bên nhau dù cùng nhau hát ca. Đủ ba má rồi ta cùng nhảy được cha cha cha. Thưa má thưa ba, anh muốn dắt em đi về nhà. Nên mỗi lương duyên đêm trong cao nhà anh ghé qua. Hai chữ thông gia cho chúng ta kết duyên thành đôi. Thiệp hồng du quy thầy bối phán giờ đặt đến rồi sống luôn. Giờ trong tình nghĩa trước sau, giàu nghèo
để ngồi, đồ ăn vừa nóng vừa thổi. Xe chở cả hàng hoàng, theo anh về em sẽ không còn cực khổ. Nói là làm vô cái tính anh đàng hoàng, pháo hoa bấm nút là nổ. Bóng chiên vang vang, nàng cổ, người chúng đến hàng ngàn, cúi đầu ba lạy quỳ chân.